Sự chịu đựng bóng tối là sự chuẩn bị cho ánh sáng vĩ đại. Doan Thánh Giá. Hầu hết cuộc sống của chúng ta là sự theo đuổi liên tục của những thú vui giác quan. Và mỗi khi chúng ta nghĩ rằng chúng ta đã tìm thấy sự viên mãn lâu dài, chẳng bao lâu sau chúng ta cần thêm sự hài lòng, để xoa dịu nỗi đau của một sự trống rỗng khó hiểu, và dường như không thể lấp đầy. Chúng ta tìm kiếm niềm vui và tránh đau đớn. Và hầu hết chúng ta đều mắc kẹt trong vòng quay đó cho đến chết. Tuy nhiên, một số người vượt ra ngoài chu kỳ, như nhà thần bí người Tây Ban Nha Doan Thánh Giá và người cố vấn của ngài là Teresa Avila. Theo Doan và Teresa, con người bẩm sinh đã khao khát được hoàn thiện. Sự hoàn thiện này không thể đạt được bằng những thú vui trần tục. Vì vậy, thay vào đó, chúng ta phải đi vào bên trong, để đạt được cốt lõi bên trong của tâm hồn chúng ta, nơi thần thánh ẩn giấu. Thông qua sự thức tỉnh tâm linh, chúng ta chấp nhận một nhận thức khác về thực tại. Tình trạng khó khăn của chúng ta trở nên rõ ràng. Biết rằng lối sống trong quá khứ của chúng ta không bao giờ lấp đầy khoảng trống, trong khi không biết phải rẽ vào đâu tiếp theo, có thể khiến chúng ta tuyệt vọng. Theo Doan Thánh Giá và Teresa, chúng ta phải trải qua một sự biến đổi xảy ra trong bóng tối của vô thức, để đạt được ánh sáng. Trải nghiệm chuyển tiếp bí ẩn và khó hiểu này được gọi là đêm tối của tâm hồn. Sau nỗ lực tìm kiếm Chúa trong những thứ trần tục, Doan Thánh Giá đã gọi Chúa là Nada, tiếng Tây Ban Nha có nghĩa là không có gì, nghĩa là các giác quan của chúng ta không thể nhận thức được nó, và tâm trí của chúng ta không thể nắm bắt được sự khôn ngoan của nó. Trái ngược với mô tả điển hình của Cơ Đốc giáo về Chúa, đó là mô tả về một người đàn ông có râu quyền năng trên bầu trời. Chúa của Doan Thánh Giá rất thần bí và khó nắm bắt. Quan sát này gần giống với cái mà các đạo sĩ gọi là đạo, đó là một lực lượng không thể xác định và không thể hiểu được, mà trí tuệ con người không thể hiểu được. Doan Thánh Giá đã trở thành người học việc của nữ tu Camilo Teresa Avila, ở Tây Ban Nha thế kỷ 16. Cả hai đều quan tâm sâu sắc đến sự kết hợp giữa linh hồn và thần thánh, và cả hai đều trải qua một thời kỳ đen tối trong cuộc đời khi sự kết hợp của chính họ diễn ra. Doan và Teresa mô tả những cuộc hành trình này là những cuộc tình năng động, đầy đam mê và cảm xúc. Trong bài thơ có tựa đề Đêm đen của tâm hồn, Doan thuật lại sự kết hợp này. Ôi đêm tối dẫn lối, ta thích mi hơn là bình minh. Ôi đêm tối có sức kết hợp, người yêu với người được yêu, biến đổi người được yêu thành người yêu. Mặt cúi xuống trên người, tất cả tan biến hết, tôi trao hiến cho người. Doan Thánh Giá, đêm tối linh hồn, đoạn 5. Mặc dù đêm tối của linh hồn có nguồn gốc từ Công giáo, nhưng nó không chỉ giới hạn ở Kitô hữu. Đúng hơn, đó là một hiện tượng tâm linh có thể xảy ra ở mọi người, không phân biệt tôn giáo. Chúng ta có thể gọi đó là sự suy sụp tinh thần, hoặc một hành trình hướng tới sự hợp nhất thiêng liêng diễn ra trong bóng tối hoặc bản chất của chúng ta. Nó xảy ra ở những vùng sâu nhất của tâm hồn, mà chúng ta không thể nhìn thấy hay nắm bắt được. Như vậy, đêm tối của tâm hồn là một trải nghiệm vô thức với những hậu quả có ý thức. Theo Teresa, bi kịch đằng sau sự hợp nhất giữa chúng ta và thần thánh là chúng ta không nhận ra mình là ai và mình muốn gì. Bị mù quáng bởi những thú vui trần tục, những thứ mà các giác quan của chúng ta có thể cảm nhận được. Không có gì ngạc nhiên khi nhiều người không vượt ra ngoài việc tìm kiếm sự thỏa mãn nhục dục. Hoàn toàn có thể sống cuộc sống đi từ niềm vui này đến niềm vui khác và tìm thấy cảm giác thỏa mãn khi làm như vậy. Tuy nhiên, một số người cảm thấy rằng có một khoảng trống cần được lấp đầy, điều mà thế giới bên ngoài không thể làm được. Có lẽ chúng ta nghĩ rằng tiền là câu trả lời, nhưng sau khi trở nên giàu có, chúng ta phát hiện ra rằng không phải vậy. Điều tương tự cũng xảy ra với địa vị và danh tiếng, cùng lắm chỉ là những thứ thay thế tạm thời không mang lại sự viên mãn lâu dài. Ngay cả những mối quan hệ và những cuộc tình lãng mạn cũng không làm thỏa mãn trái tim chúng ta theo cách mà chúng ta đã hy vọng. Theo Jeremiah, tác giả cuốn sách The Dark Night of the Soul, một số người dường như được sinh ra với nhận thức này. Họ lớn lên và cố gắng điều chỉnh bản thân theo những giá trị và sự phấn đấu xung quanh họ, nhưng bằng cách nào đó, trái tim họ không bao giờ ở trong đó. Họ có nhận thức sâu sắc rằng không thể tìm thấy sự thỏa mãn thông qua việc đạt được và đạt được. Họ thường cảm thấy mình lạc lõng vì tình yêu khác biệt, sâu sắc hơn, không thể nắm bắt được mà họ cảm nhận được bên trong họ. J.R.G. Mai, Đêm tối của tâm hồn, 3. Đối với một số người khác, đôi khi ngay cả khi đã già, đột nhiên nhận ra rằng cuộc sống không như vẻ ngoài của nó. Một ví dụ về sự thức tỉnh đột ngột thay đổi cuộc sống này là khái niệm uống viên thuốc màu đỏ.
bắt nguồn từ bộ phim The Matrix. Sau khi nuốt viên thuốc màu đỏ, bức màn được vén lên và chúng ta nhìn thấy thực tại đúng như bản chất của nó. Tất nhiên, chúng ta có thể chọn cắm trở lại ma trận, nhưng chúng ta sẽ không bao giờ trải nghiệm nó giống như cách chúng ta đã trải qua khi sống trong sự thiếu hiểu biết hạnh phúc. Câu chuyện ngụ ngôn về cái hang do Plato trình bày, dạy chúng ta rằng chúng ta không thể bỏ qua những gì chúng ta đã thấy. Vì vậy, sau khi tỉnh thức, chúng ta có thể chọn quay trở lại bánh xe của những thú vui giác quan, nhưng chúng ta sẽ luôn sáng suốt về sự trống rỗng của sự theo đuổi này. Chúng ta biết nó là giả, và do đó, chúng ta không thể thưởng thức nó, và thậm chí bắt đầu bực bội với nó. Trải nghiệm về vùng xám giữa thế tục và thần thánh, và sự không chắc chắn lớn đi kèm với điều đó, là một phần của đêm tối của tâm hồn. Bởi vì chúng ta đã mất niềm tin vào những ý tưởng và niềm tin cũ, chúng ta trải qua sự suy yếu của ý chí. Điều này biểu hiện như sự mất cảm giác ngon miệng đối với những thứ mà chúng ta từng thích. Chúng ta biết rằng các hoạt động cản trở chúng ta đạt được điều gì đó, mà chúng ta không thể giải thích bằng trí tuệ, nhưng dù sao cũng mong muốn. Bất kể chúng ta làm gì, chúng ta sẽ luôn cảm thấy bị kéo theo một hướng nhất định, mà không biết chính xác tại sao hoặc nó dẫn chúng ta đến đâu. Chúng ta càng cố gắng sống lại những trải nghiệm cũ và thắp lại ngọn lửa của những gì chúng ta từng yêu thích, thì tất cả càng cảm thấy vô ích. Đó là lý do tại sao, đối với nhiều người, quay trở lại không phải là một lựa chọn. Họ phải đi tiếp. Nhưng bằng cách nào? Và ở đâu? Nó có nên được thực hiện bằng lời cầu nguyện, việc thực hành thiền định, hoặc có lẽ bằng liệu pháp, hoặc có thể bằng cách chấp nhận một loại hệ thống niềm tin tôn giáo nào đó. Thật không may, chúng ta không thể can thiệp vào quá trình này, ngoại trừ việc nâng cao nhận thức, ngồi với nó và chấp nhận nó. Thánh Doan Thánh Giá đã viết, sự đau khổ thuần túy nhất mang theo và mang trong mình sự hiểu biết thuần túy nhất. Do đó, chúng ta có thể muốn suy ngẫm về bản chất của những gì đang xảy ra với mình, mà theo Gioan và Teresa, đó là chuyển động vô thức hướng tới chính điều mà tâm hồn chúng ta mong muốn nhất. Tình yêu. Theo thần học của họ, con người chúng ta, trên hết, có một khao khát yêu thương sâu sắc. Và tình yêu này có thể hướng về nhau, nhưng cũng hướng về Chúa. Do đó, sự kết hợp xuyên qua đêm tối của tâm hồn hoàn toàn xoay quanh tình yêu. Đó là người yêu đang tìm kiếm sự kết hợp với người được yêu, đó là điều thiêng liêng. Và điều thiêng liêng ở trong mọi thứ và mọi người. Vì vậy, khi chúng ta trở thành một, sự trống rỗng của chúng ta được lấp đầy. Teresa, chẳng hạn, với tư cách là một nữ tu công giáo, đã trải qua khoảng thời gian 20 năm, bị bối rối và ghê tởm bản thân về tín ngưỡng của mình. Cô ấy rất quan tâm đến ý kiến của người khác, và cách họ nhìn nhận cô ấy như một người theo đạo. Nhưng cuối cùng khi đầu hàng Thiên Chúa, cô ấy đã buông bỏ những chấp trước này, cùng với tất cả những ý tưởng và quan điểm của bản thân và những người khác. Cô cảm thấy được giải thoát. Đêm tối của tâm hồn là một quá trình rũ bỏ bản ngã. Chúng ta vô thức buông bỏ những khái niệm ngăn cản chúng ta trở thành con người thật của mình. Đó là một quá trình từ bỏ quyền kiểm soát và trở nên dễ tiếp thu thay vì phòng thủ. Trong đêm tối, chúng ta đang đánh mất con người mà chúng ta từng nghĩ, trong khi chưa trở thành con người mà chúng ta phải trở thành. Chúng ta ở giữa. Chúng ta không thể quay lại, nhưng con đường phía trước của chúng ta là bóng tối và vô định. Sự khó nắm bắt về những gì đang diễn ra trong sâu thẳm tâm hồn chúng ta mang đến sự hoang mang tột độ. Chúng ta cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng không thể thực sự nắm bắt được nó là gì. Trải nghiệm này có thể bao gồm từ nhận thức tĩnh lặng đến trầm cảm sâu sắc và vô vọng, vì vậy nó không nhất thiết phải đi cùng với nỗi đau. Tuy nhiên, điều khó chịu về đêm tối của tâm hồn là không có cách nào để kiểm soát những gì chúng ta không thể hiểu được. Chúng ta không thể chống lại nó, cũng như không thể can thiệp vào hoạt động của nó. Vì vậy, đối với Gioan và Teresa, điều duy nhất chúng ta có thể làm là chịu đựng, và trước khi chúng ta biết điều đó, bình minh sẽ đến với chúng ta. Như Gioan Thánh Giá đã mô tả, tôi buông bỏ và quên đi tất cả. Bỏ qua một bên những lo âu, quên lãng giữa cánh đồng qua Huệ. Gioan Thánh Giá, Đêm tối linh hồn, 8. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn vì đã xem.